Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 12 Tây Hành Kỳ là hình ảnh của Thiên Cang Tinh đang trở nên điên loạn. Mỗi đòn sát thương hắn vận công, ánh lửa bao trùm hết thảy không gian xung quanh. Đối đầu với sát tâm Quan Âm vô cùng mạnh mẽ, hắn đã từng bại dưới tay người này. Vì vậy, không thể chủ quan, tâm thần kệ động, khí thế cuộn trào. Ta Thân Tượng và Đao Sơn Hỏa Hải nhanh chóng phát động bao vây sát tâm Quan Âm. Đây là một loại bí thuật cổ xưa của ác ma trong truyền thuyết, không ngờ hắn vậy mà có thể tu luyện thành công bí tích này. Tà Thần từ khắc ảnh 3 cái đầu lâu sau lưng hắn, không ngừng phun ra đao viêm tấn công sát tâm một cách dồn dập, dường như không lộ ra chút sơ hở nào. Khi cả không gian trở nên tĩnh lặng, hơi thở của sát tâm cũng biến mất không chút cảm giác. Thiên Cang Tinh phấn khởi ngửa mặt lên trời hét lớn: ha ha, sát tâm Quan Âm kiêu ngạo, cuối cùng thì ngươi cũng không thể địch lại được ta. Thế nhưng khi thu hồi tà thần, hắn phát hiện lưỡi đao hoàn toàn không có máu, ngược lại còn tan ra. Cảm nhận thấy điều chẳng lành, luyện ngục tà thần một lần nữa phun ra nhiều hỏa diễm hơn, hàng ngàn vạn lưỡi đao trùng trùng tấn công hư ảnh trước mắt. Nhưng là sát tâm Quan Âm lại không chút thương thế, đao kiếm vô tình kia dường như không thể tiếp cận được hắn. Lúc này, giọng nói lãnh đạm của sát tâm vang lên: cổ xưa thì không nhất định là tốt, thời thế thay đổi, thiên thần chúng ta đã trở nên siêu việt, ta muốn phá một chiêu này của ngươi, thậm chí không cần động tay, huyết đao cũng từ từ bỏ ý niệm tấn công. Lời vừa dứt, núi đao bịt lửa của Thiên Cang Tinh trực tiếp vỡ vụn ngay trước mắt hắn. Hắn lúc này cảm nhận được cỗ khí thế mạnh mẽ truyền đến, khiến bản thân không khỏi run rẩy. Phía đối diện, sát tâm định ra một đòn chí mạng, kết liễu hơi thở cuối cùng của hắn, thì trên trời bỗng có dị tượng xuất hiện. Mây đen ùn ùn kéo đến, tạo thành những vòng xoáy to lớn. Theo đó, tất cả các ám hồn đều đồng loạt rút lui. Dị tượng này phải nói đến chuyện một ngày trước, Đế Thích Thiên cùng thuộc hạ đã đi đến cổ mộ của Nguyên Thủy Thiên Tôn, đánh thức ông ta sau ngàn năm ngủ say. Cuộc chiến giữa thiên thần và ám hồn đang đến giai đoạn mấu chốt, cho nên Đế Thích Thiên cần có trợ thủ đắc lực để nắm chắc phần thắng. Ông ta đã đánh liều mời ám ảnh giáo tổ xuất quan. Nguyên Thủy Thiên Tôn là một trong tam thanh, thuộc những người đầu tiên sáng tạo ra thiên giới. Mỗi lần ông ta ngủ say, sau ngàn năm say thức giấc, khỏi phải nói, mỗi lần đều đem đến đại biến. Lần này bị đánh thức sớm hơn dự kiến, sự đói rét phẫn nộ được ông ta phóng thích ra hết thảy. Trong cuộc chiến gay cấn đang diễn ra, tất cả mọi người câu hồ đều cảm thấy áp bức, đồng thời cảm thấy toàn thân lạnh buốt. Lại nói đến Tam Nhãn Thần Tướng, từ sau khi ông xuất hiện, một người một ngựa, cơ thế đi đến đâu quét sạch ám hồn đến đó. Thiên Chu liên tiếp đả thương đội quân hắc ám kia. Tuy vậy, ám hồn cũng có rất nhiều cao thủ, một trong số đó chính là Nguyên Tông. Trước đây, hắn là Thiên Giới Thần Tướng cùng kể vai chiến đấu với Tam Nhãn. Sau này ra đi, khi trong lòng không cam tâm cùng oán khí quá nặng, dù luôn cùng nhau chiến đấu, nhưng cảm thấy sức mạnh của Tam Nhãn Thần Tướng và hắn khoảng cách quá xa. Vậy nên, đem theo nỗi oán hận, hắn sống lại trở thành tinh tú sa ngã. Mục tiêu hàng đầu chính là vượt qua Tam Nhãn Thần Tướng. Tam Nhãn lúc này có chút hoài niệm, những ngày cùng hắn chiến đấu đều là những kỷ niệm đẹp ông nhớ mãi. Không ngờ đối với người kia đó lại là sỉ nhục. Tuy rằng người chiến hữu năm xưa ra đi khiến ông có chút đau buồn, nhưng là xác sống trước mặt, ông cũng chỉ là một tên ám hồn phải chịu sự trừng phạt mà thôi. Biết quá rõ về nhau, lúc này cả hai lao về phía đối phương phát động công kích. Nguyên Tông hiện tại dưới thân phận thiên dị tinh của ám hồn đã không còn coi Tam Nhãn như một người huynh đệ, mỗi đòn sát phạt phát động ra đều không chút thương tiếc. Trở lại với sát tâm Quan Âm, sau khi dị tượng xuất hiện khiến ông có cảm giác chẳng lành. Phía đối diện, Thiên Cang Tinh hắn biết rõ chuyện gì xảy ra, từ hoảng sợ biến thành hưng phấn lạ thường. Ám ảnh giáo tổ xuất quan chắc chắn sẽ đem đến nguồn sức mạnh to lớn. Vừa nghĩ đến đó, ý chí quật khởi một lần nữa hướng phía sát tâm phát động công kích. Đến đây thì cũng hết tập 12 Tây Hành Kỳ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.